Coi, coi. Con đi. Cầm lấy đi, cầm lấy đi. Có ai nằm ở đây? Hai mẹ con vào đây nào. Coi, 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 con khóc này. Coi, sao để con khóc này. Coi, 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 con sao đây. Coi, con khóc này. Coi, coi, con sao đây. Coi, con sao đây. Con khóc này. Coi, coi, con sao đấy. Con làm sao đấy. Ui rồi con khóc này. Coi, đây. Thương nhá.
Hai mẹ con đi đâu mà sao lại nằm ở đây thế này? Thế nhà của cô ở đâu? Em không có nhà. Thế hai mẹ con đi đâu? Em không biết. Em làm sao cũng thế. Thế đã ăn gì chưa? Hai ngày nay em chưa ăn gì rồi. Bây giờ đi vào nhà tôi để tôi lấy cái gì cho ăn. Đi. Thế cô đi vào ghế kia ngồi đi. Đây cô uống nước đi. Đây, cô ăn tạm bánh này đi. Đây, ăn đi. Đây, bé ơi đây, đây. Thế hai mẹ con ngồi đây ăn bánh nhá, rồi đi nấu cơm.
mẹ đi làm về rồi. Ừ. Ai đây Thoại? Lúc nãy con đi làm về con thấy gặp ở ngoài dọc đường, con thấy thương quá con đưa về. Nhà cháu ở đâu? Cháu bây giờ cháu đi lang thang, cháu không có nhà. Con ơi sao mày ngu thế? Mày làm cán bộ mà những người ta lang thang không có gốc tích ở đâu mà con đưa về nhà. Sáng nay con đi làm về thì thấy hai mẹ con nó ngất ở đường, con thấy thương quá con đưa nó về thôi. Mày dốt lắm con ạ. Bây giờ xã hội lừa đảo nhiều lắm. Thế mày làm cán bộ mày không biết à? Bác không cho được hai mẹ con ở nhà bác đâu. Con dọn đồ đi đi. Kìa mẹ, nhìn hai mẹ con nó cũng đáng thương lắm. Mẹ cho ở tạm nhà mình 2-3 hôm đi, để là tìm được chỗ ở mới rồi thì chúng đi sau. Bác không đồng ý cho hai mẹ con ở nhà bác đâu. Hai mẹ con đi tìm chỗ khác ở đi. Đi, hai mẹ con đi. Bác không cho ở nhà bác được đâu. Đi. Kìa mẹ, cho người ta ở đây một Đi. hôm đã. Không ở được. Đi. Kìa Hai mẹ. mẹ con đi. Đi. Kìa, Đi. Mày đi mà, đi về sao mày dốt thế? Đi. Mày dại lắm con ạ. Mẹ nói mày không nghe mẹ à? Mày đi vào nấu cơm đi. Nhưng mà con thấy thương hai mẹ con đấy quá. Mày đi vào nấu cơm đi. Cái thằng này nó đi đâu ấy? Mẹ nói mà mày không nghe à? Xem mày đi đâu? Thế bây giờ hai mẹ con cô định đi đâu? Thế thì bây giờ ra tôi đưa cô ra ngoài nhà cũ của tôi ở. Ngoài kia tôi có một cái nhà cũ.
Đi lên xe đi. Rồi, đến đây hai mẹ con vào đi. Hai mẹ con vào trong này. Rồi hai mẹ con ngồi đây. Đây tôi có mang một tí quần áo cũ của mẹ. Tôi xong cô xem cái nào mặc được thì cô mặc. Hay tôi mang một tí gạo đây cô nấu cháo ăn nhé. Vậy mẹ nói mày không nghe à? Mày lại đưa ra đây à? Thôi cháu đi ra khỏi nhà bác đi. Đứng dậy đi ra khỏi nhà bác đi. Bác không cho ở đâu. Thì mẹ, nhà này mình không ở, mình cho cô ấy Không, ở một không, hai không. hôm cũng được mà. Không, không cho ở. Đi, đi, Mẹ, đi. cho cô ấy Đi, ở đi, nhờ đi, một hai đi. hôm thôi, nhà này Đi. mình cũng không ở ấy. Bác không cho ở nhà bác đâu. Đây đi, đồ của cháu đây. Đây, đi, đi. Đi, bác không cho ở nhà bác đâu. Đi, Thì mẹ, đi, đi. nhà mình Đi, đi. không ở thì cho cô ấy ở nhờ một hai hôm thôi. Không, sao mày dại thế hả con? Đi, đi, đi về. Về. Đi. Đây, mẹ tôi cho ở đây thì tôi có tí đồ đây, nhưng mà tôi cầm đi xem kiếm cái này là món bắp ở sau này tôi mang Không lấy đâu. đây, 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 cầm lấy, cô cầm lấy đi, cầm lấy đi. Đây tôi có tí tiền đây, hai mẹ con cầm để xem mua gì ăn. Em lấy đầu đây được rồi. Thôi thôi, thôi cầm lấy, đây đây, hai mẹ con cầm lấy đi để xem lấy gì ăn nhé. Tôi đi đây.
ngồi đây nhá, để mẹ làm nhà cho mình ở nhá. Mẹ cho này. Con cầm đi, cầm cho nhá. Mẹ nào, ngon nhá. Mẹ cho này. Đây nhá. Thế em đứng đây với mẹ nhá. Đứng đây nhá. Vâng. Hả? Gì đấy? Gì đấy? Mama à? Nhớ này cho em ăn nhá. Em ăn nhá. Mama nhá. Đi đâu rồi con? Đây mà.
Mẹ đây, mẹ đây. Đây mẹ. Đây mẹ đây. Đây. Mẹ đây đó. Mẹ chua nữa. Đây xong rồi, mẹ xong rồi. Làm gì ạ?
Khôi, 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 con không này. Khôi, sao đi? Khôi, Khôi, con sao đây? Khôi, con không này. Khôi, Khôi, con sao đây? Khôi, con sao đây? Con khóc này. Khôi, Khôi, con sao đấy? Con làm sao đấy? Ui rồi con khóc này. Khôi, đây. Hai mẹ con đi đâu mà sao lại nằm ở đây thế này? Thế nhà của cô ở đâu? Em không có nhà.
anh có thấy hai mẹ con lang thang đi qua đây không? Em không thấy đâu. Em cảm ơn ạ. Không biết là đi đâu đây. Ô, ai làm gì đây nhỉ? Có cái lán đây nhỉ? Em ơi, sao này làm lán ở đất nhà chị này? Ô. Chị ơi, em không có chỗ ở, em làm cái lán ở tạm mấy hôm. Không được đâu em ơi, chỗ này đất nhà chị đường đi lại đây ấy. Không, nhà chị trồng cây không ở được đâu. Em dọn đi đi. Chị ơi, chị cho em ở tạm mấy hôm đi, ở nhờ mấy hôm thôi mà chị ơi. Chị bảo không được. Em ở Chị nhờ bảo mấy không được hôm đây, thôi, em đường không có đường chỗ xe đi ở. lại đây. Đây, đường xe đi lại đây Em này. không có chỗ ở ấy chị ơi. Không ở được đâu. Nói không nghe, không dọn đi tí chị gọi người về đấy. Em xin chị, em không có chỗ ở chị ơi. Chị ơi, em xin chị mà em không có chỗ ở. Chị bảo không ở được. Không ở được thật chứ, chị không cho ở được đâu. Đây đường xe đi này, đi lại qua đây này. Đất nhà chị không ở được đâu nhá. Ôi, cho em ở nhờ mấy hôm thôi chị. Em không có chỗ ở. Chị bảo không ở được là không ở được mà. Em có đi Chị không cần tiền đâu. Em ở nhờ mấy Chị hôm không cần em tiền, có chỗ chị không bảo em đưa tiền cho chị, bảo không ở được đây, đường đây này. Đi lại đây. Đây xe người ta đi lại suốt ngày đây, không ở được đâu, con nhỏ ở đây nguy hiểm lắm. Nhá, không ở được đâu. Không có chỗ nào để đi cả. Đây chỉ có bãi đất trống ở đằng kia nhá. Để chị chỉ cho em đi ở nhá. Thương hai mẹ con quá cơ. Nhá. Em cảm ơn. Đây dọn đồ xong rồi chị đưa đi nhá. Đi đấy, đi ra ngoài kia kìa. Ngoài kia có bãi đất trống mà đi ra đấy là lán ở nhá. Đây không ở đây nha. Hai mẹ con đi nhá.
nằm ở đây. Ô. Ôi cháu ơi. Ôi. Có ai nằm ở đây? Cháu ơi, sao lại nằm ở đây? Cháu ơi, sao lại nằm ở đây? Ui ôi, chắc đi nhặt ve chai này. Cháu ơi. Ui ôi. Ôi ôi. Dậy đi cháu ơi. Ôi ôi. Cháu đi vào nhà bác nghỉ tạm nhá. Lại về đến đây lại ngất ở đây. Hai mẹ con đi nhặt ve chai à? Con không có nhà. Khổ quá. Hai mẹ con không có nhà để ở. Bà cho quả chuối con nha. Này. Con đói lắm phải không? Ô này. Này, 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 này. Ôi,
Con ăn đi. Ồ, chắc hai mẹ con đói lắm rồi nhỉ. Này con không được ăn gì rồi. Thế à? Thương quá nhỉ, khổ nhỉ. Thế nhà cháu ở đâu? Cháu chưa ở nhà. Thương quá. Thương con bé quá nhỉ. Ôi. Cháu uống nước đi này. Cho cháu xin một bát nữa. Ăn từ từ thôi con. Chắc đói quá rồi. Cháu ngồi đây ăn tạm chuối để bác đi nấu mì nấu cái gì để cho hai mẹ con ăn nhé, chắc đói lắm rồi. Đây, hai mẹ con ăn tạm bát mì. Chắc đói lắm rồi phải không? Thương quá. Măm ăn đi. Để bác bé thằng cu cho cháu ăn nào. Để cháu ăn. Ôi, bà thương nha. Ôi, ôi để mẹ con ăn. Đói quá. Mẹ cho con ăn.
tuổi rồi? Cháu được hơn 1 tuổi ạ. Thế tối nay thì hai mẹ con đi ngủ ở đâu? Cháu không có chỗ ngủ, cháu đi đến chỗ nào chỗ ngủ cháu cứ ngủ thôi. Hôm trước cháu tự làm cái lán để ta không cho người ta đuổi hai mẹ con cháu đi. Thế á, ôi dồi ôi, thương quá. Thương hai mẹ con quá nhỉ. Rồi, thế thì Cả cháu không có nhà đến không có chỗ nào ngủ rồi. hai mẹ con cháu đi. Thương quá. Ôi. Còn không cho bán lấy gì ăn, có gì để ăn cháu là chó ở. Thế hai mẹ con không có chỗ ở thì bác có cái lán ở ngoài kia. Lúc nữa bác cho tí đồ xong là cho hai mẹ con ở tạm mấy hôm nhá. Cháu cảm ơn. Thương quá nhỉ. Ôi thương hai mẹ con quá. Ôi. Đây, hai mẹ con đi theo bác nha. Bác đưa đi xuống lán của bác ở nha. Nào. Đi. Cái bao thì cháu cứ để đấy, lúc nào khỏe thì đi lên lấy. Dép rách hết thế này à. Cái bác cho một đôi nhá. Đây, đi đôi này. Này, ôi rách hết rồi. Hai mẹ con đi theo bác nào, bác đưa đi xuống lán. Hai mẹ con vào đây nào. Bây giờ hai mẹ con ở đây nhá. Đây gạo bác cho đây, có nồi đây. Hai mẹ con hôm nay ở đây khách nấu cơm nấu cháo ăn nhá. Nước thì ra lấy ở đằng sau này. Bác đi về đây nhá. Được ngoan nha, ở đây với mẹ nha. Không, hai mẹ con thiếu gì thì lên nhà bác tìm nhá. Bác đi về đây. Vâng, bác về đây.
Đợi trái mẹ con mình ăn nhé. Đi trái nhé. Em đói chưa?